HtylNG UN cùng nhóm phóng viên của Vietv Network xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, hôm nay ngày 2 tháng 11 năm 2022, chúng tôi có mặt ngay tại tiền đình của City Hall về một cuộc họp báo khẩn khi mà Silicon Valley PAC đã gửi ra một tài liệu qua bưu điện tấn công giám sát Cindy Chavez. Và ngay bây giờ, xin kính mời quý vị lắng nghe những ý kiến của những người đại diện cho cộng đồng người Mỹ gốc Á trong cuộc họp báo khẩn của ngày hôm nay. Before we go to our next speaker, I do want to briefly acknowledge that we do have some elected officials here. Assembly Member Ash Kalra. We have Evergreen Trustee Wendy Ho. And also Trustee Tony Alexander. Thank you. If I missed you, please let me know. I apologize. And also, to make clear here why we are here today, it is because this election season has been permeated by race-baiting tactics that are designed to drive communities of color apart. We've seen mailers and language that targets specific communities to make us mistrustful of others. And the example that brought us out here today is the one that was sent out by the Silicon Valley Biz Pack. In this mailer, the face of Supervisor Cindy Chavez was darkened, and the message was put out that the accusation was levied that Asian Americans are being targeted for political oppression. It is victimizing the Asian American community. It is intended to make us mistrustful and hate and see ourselves as people who must compete for power when what we really need to do is come together, find ways to work with other communities and build those working relationships and build the trust that allows us to elevate and uplift all of us. And so with that, I actually want to bring up our next speaker, Dorothy Huang from Asian Law Alliance, to speak to our demands of accountability. For too long, communities of color have been under siege. We've been undervalued, excluded, humiliated, tokenized, mocked, harassed, imprisoned, beaten, slaughtered, and if you don't know what I'm talking about, go learn about it. All that happening at the same time while being ignored. This still continues today, even after centuries. Again, divide and conquer. We come from all walks of life with countless shades of color and enough languages to boggle your mind, but we're all here at this very spot because we share the pain, but more importantly, we share the hope. Change cannot happen without accountability for ourselves and for others. Accountability is about improvement. It is striving to be better and taking responsibility when you fall short, and it's just one of seemingly infinite steps to real change, but it is a necessary one. To put it mildly, Silicon Valley BizPac fell short. In pursuit of accountability, we as community leaders, voters, and members of the Asian American Pacific Islander communities call upon Silicon Valley BizPac to apologize for their use of racist and race-baiting tactics which incite hate and division. And we want a commitment. As Somos Mayfair, a predominantly Latinx organization, to choose solidarity with our Asian, Muslim, and Black and working class families. To stand firmly against these harmful and violent actions as they are deeply contrary to the values of our organization, our families, and our movements. To shift the narrative away from white supremacy and division and towards the beauty and power and resiliency of our communities. To stand for using the democratic process to address problems at the root cause. San Jose has been my home for almost 40 years. And what is happening in the past few elections has become something that's just unacceptable. So we are coming together in solidarity as communities who are constantly used as pawns in this political process to let them know we're not going to buy into their game anymore. We're not going to allow them to destroy us and make divisive issues amongst us so that we end up continue and remain at the bottom of the barrel. So I really want to make sure that folks understand that as part of our solidarity mission, we really highlight voting. Xin chào chị, xin chào quý vị. Huy có mặt hôm nay với mấy hội khác của trong cái cộng đồng của San Jose, mấy cái cộng đồng đại diện cho da Mao, như người cộng đồng da Mễ, da Đen, rồi mấy người Á Châu luôn. Mình đứng chung hôm nay tại mình thấy là trong cái mùa tranh cử này có nhiều hội nó muốn dùng cái da màu của mình cho làm mình sợ nhau, làm mình giận với nhau. Mình thấy là cái hội Silicon Valley BizPac muốn gửi ra cái mailer này, nó muốn làm cho người Á
Châu giận tại nó thấy là nó muốn làm cho mình không có cho mình không có nói chuyện tới cái chuyện mà quan trọng cho cái cộng đồng của mình, mấy cái chuyện mà sẽ giúp làm cho cái tương lai của mình tốt hơn. Nó chỉ muốn làm cho mình giận quý sợ thôi. Hôm nay á mình ra mấy cái hội của mình ra có mặt cho mình nói á, là mình không có chịu cái tactic này, cái mailer này. Mình muốn mấy cái người mà ra tranh cử, mấy người mà muốn phiếu của mình đó, mình muốn mấy người đó nói chuyện tới cái về mà quan trọng cho mình. Mấy cái chuyện trường, đường, việc làm, mấy cái chuyện đó là quan trọng. Cái đồ da màu á thì cũng là mấy cái chuyện mà da màu mà như vậy cho mình chỉ không có trust nhau thì cái đó không có tốt, mình không có chịu. Dạ, thưa anh, Hồng Ân xin hỏi thêm chi tiết là trong cái chiến dịch mà mailer này ra tấn công bà Cindy Chavez và cũng như là phân biệt chủng tộc người Mỹ gốc Á, thì trong cái mail đó có cái bằng chứng nào rõ ràng proof là Cindy Chavez đã làm chuyện đó hay không? Nói thật là cái mailer này là chỉ không có nói là không có nói là ở đâu nó có cái information này. Nó chỉ nói là nó chỉ hỏi mấy cái người mà đọc cái mailer thì đi lại tới San Jose Spotlight rồi kiếm cái ngày, kiếm cái tháng, kiếm cái năm thôi. Mình nó không có nói cái article nào cho mình đọc. Cho nên mình cũng không có biết là cái này là có đúng hay không. Rồi mình cũng biết là Supervisor Cindy Chavez thì cũng có làm nhiều cho cái cộng đồng Việt Nam, cho cộng đồng Á Châu. Mình không có ra cho ủng hộ người ứng cử viên nào hay là chống ứng cử viên nào. Tại cái conduct này, cái người mà làm sai á là cái hội Silicon Valley Biz Pack. Rồi cái hội đó mình muốn nói cho cái hội đó biết, rồi mình cũng nói cho mấy người khác biết luôn là trong cái mùa tranh cử đó nói chuyện tới mấy cái về mà quan trọng cho mình, mà mình muốn là mình lo. Đừng có chỉ làm cho đừng có dùng cái da màu cho mình, da màu của mình cho là mình giận rồi không có cho mình tin mấy cái cộng đồng khác. We have to be able to work together. We have to be able to trust each other to take care of all of us. Dạ, và thưa anh, cái Silicon Valley Business PAC này á đã có từng làm những cái chiến dịch mail như vậy đối với những cái người khác chưa anh, hay là chỉ có nhắm về Cindy Chavez? Dạ thì cũng có, mình thấy Silicon Valley Biz Pack thì cũng có đưa tiền cho nhiều cái campaign cho mà nó dùng nó đổi cái da mặt của người khác, giống như trong cái hình này đó, cái mặt của Cindy Chavez bây giờ thì nó làm darker. Cái nào mấy cái campaign nó dùng cái hình như vậy thì nó muốn làm mình sợ cho mấy cái người mà cái da đen hơn hay là darker. Silicon Valley Biz Pack bây giờ thì cũng làm cái này với bà Cindy mà cũng thấy là chắc cũng làm thêm, mà mình cũng thấy là có hội khác luôn mà dùng cái tactic này, dùng cái strategy mà đổi cái hình như vậy cho mấy cái candidate khác ở trong khu vực 7 mình cũng thấy với Maya Esparza với biên đoàn ở State Senate Aisha Wahab cũng có cái mặt của Aisha Wahab nó cũng đổi luôn. Mình muốn ai hết mà làm như vậy đó thì stop, tại cái này là wrong. Kính thưa quý vị, vừa rồi quý vị đã theo dõi một số thông tin chi tiết và cũng ý kiến về chiến dịch mailer tấn công vào người Mỹ gốc Á. Hồng Ân xin cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn lại quý vị trong những chương trình phóng sự lần tới.